Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 32, sau khi trải qua một phen nguy hiểm bên trong thái cổ cấm địa, Sefam đã liền đi ra bên ngoài. Lúc này đây, đứng trước cửa của linh khư động thiên, Sefam nhìn ngắm nó một hồi, sau đó liền đi vào bên trong. Tới một khoảng sân rộng lớn, Sefam nhìn thấy Ngô Thanh Phong, bởi vậy anh ấy liền đi tới và hành lễ trước người ông. Thế vậy, vị lão nhân kia cũng nhanh chóng nhận ra Diệp Phàm. Ngay lập tức, ông liền dẫn theo Diệp Phàm đi vào bên trong. Trên đường đi, hai người bàn với nhau rất nhiều chuyện, nhất là những chuyện về cảnh giới. Vô vàn lời khuyên cũng được vị lão nhân kia nói cho Diệp Phàm. Hai người cứ thế hàn huyên, đến một đỉnh núi thì dừng lại. Sau đó, như muốn thử sức Diệp Phàm, cây phất trần trong tay Ngô Thanh Phong chợt động. Ngay lập tức, nó liền hướng về phía Diệp Phàm đánh tới. Thế nhưng, Diệp Phàm đã ngay lập tức tránh né, khiến cây phất trần kia chệch hướng. Ngô Thanh Phong đã lại một lần nữa lao tới, cây phất trần cực kỳ biến ảo liền đánh ra, khiến Diệp Phàm phải lập tức lùi lại. Ngay sau đó, một quyền ngưng tụ lực lượng đánh ra, anh ấy liền đỡ lại toàn bộ công kích như những lưỡi kiếm sắc nhọn đang đánh tới người mình. Lúc này, cuộc tỉ thí là hết sức quyết liệt, giữa không trung, ảnh kiếm tung bay, khí thế ngút trời tỏa ra làm nơi đây như chấn động. Cuối cùng, sau một hồi luận bàn, lão nhân Ngô Thanh Phong dừng lại, ông mỉm cười, nhìn thực lực của Diệp Phàm hiện tại, ông rất kinh ngạc. Phía bên kia, Diệp Phàm cũng rất lễ phép, anh ấy cùng Ngô Thanh Phong bàn luận vô cùng sôi nổi. Cứ thế, hai người tới những nơi khi xưa mình ở đó. Nhìn cảnh vật xung quanh, cùng con hạc khi xưa cùng mình tập luyện, Diệp Phàm vô cùng thích thú vuốt ve và cho nó ăn. Vừa ôn lại kỷ niệm vừa nói chuyện, đột nhiên Diệp Phàm lấy ra một lọ chứa đầy thần tuyền bên trong và đưa cho Ngô Thanh Phong. Nhìn thấy nó, vị lão nhân kia kinh ngạc vô cùng, ông cũng không dám nhận nó, phải thuyết phục rất lâu, Diệp Phàm mới khiến vị lão nhân kia đồng ý. Cuối cùng, hai người trò chuyện một lát, Diệp Phàm cũng liền cáo từ và trở về căn phòng nhỏ, nơi khi xưa anh ấy cùng Bàng Bác cùng nhau tu luyện. Đi vào bên trong đó, từng kỷ niệm từ những ngày đầu của mình cùng Bàng Bác bất chợt hiện về trong tâm trí, làm Diệp Phàm xúc động vô cùng. Suy nghĩ một hồi, cuối cùng Diệp Phàm ngồi xuống, hai tay kết ấn, anh ấy liền bước vào trạng thái nhập định và bắt đầu tu luyện. Tuy nhiên, trong lúc Diệp Phàm đang tu luyện thì ở bên ngoài, đám người Lý Vân chơi thân với Hàn Phi Vũ đột nhiên xuất hiện. Nhìn về phía căn nhà nhỏ đang sáng đèn kia, ba người bọn họ cảm thấy nghi ngờ về sự trở lại của Diệp Phàm. Và không để bọn họ phải chờ lâu, từ bên trong, Diệp Phàm rất nhanh cũng đã xuất hiện, chứng kiến kẻ thù trước mắt, ba người kia vô cùng tức giận. Ngay lập tức, một cuộc võ mồm giữa hai bên đã liền diễn ra, và rốt cuộc, sau một hồi võ mồm qua lại, hai bên rốt cuộc cũng động thủ. Lúc này đây, xung quanh người Lý Vân, trường kiếm rất nhanh đã xuất hiện và bao quanh lấy cơ thể của nàng. Chỉ sau tích tắc, nó đã liền phóng về phía trước hướng về phía Diệp Phàm công kích. Thế vậy, thân thể Diệp Phàm xoay tròn, rất nhanh đã tránh né toàn bộ công kích đang lao tới. Thế nhưng, không chỉ có Lý Vân, ở phía trước, hai tên đi cùng cô ta cũng rất nhanh đã kết ấn, công kích liên tục phóng về phía Diệp Phàm. Lúc này, Diệp Phàm phải tránh né hết sức vất vả. Tuy vậy, anh ấy cũng nhanh chóng phá giải từng mũi kiếm lao tới người mình. Sau đó, tiếp cận từ người một, bàn tay ngưng tụ lực lượng vào một quyền, Diệp Phàm liền chấn bay từng người một ra xa, khiến trận pháp bị phá vỡ. Cuối cùng, đả bại đám người kia, Diệp Phàm cũng không tiếp tục công kích nữa. Lần này, anh ấy quyết định tha cho đám người đó một mạng. Lúc này, đám người kia chứng kiến sức mạnh của Diệp Phàm thì vô cùng sợ hãi. Ngay lập tức, ba người bọn họ liền nhanh chóng bỏ chạy. Còn Diệp Phàm nhìn đám người kia rời đi, anh ấy liền gọi chú Hạc khi trước tới, trèo lên lưng nó, anh ấy liền tiến về phía xa. Trong màn đêm ở trên lưng Hạc, Diệp Phàm rất nhanh đã xuyên qua không gian rộng lớn ở linh khư động thiên và tiến về một trang viên rộng lớn. Lúc này, khi Diệp Phàm tới nơi thì ánh sáng xanh bên dưới lúc này đã tràn ngập. Ở trung tâm của một hồ nước nhỏ xuất hiện một bóng người. Trước mặt người đó xuất hiện một chiếc chuông đồng tỏa ra một luồng ánh sáng xanh vô cùng kỳ bí. Dường như ông ta đang hấp thu linh khí từ nó. Còn Diệp Phàm từ trên lưng Hạc, rất nhanh anh ấy đã đi xuống và đến trước người vị lão nhân kia. Nhìn kỹ mới thấy đây chính là Hàn Dịch Thủy. Chứng kiến sự xuất hiện của Diệp Phàm, ánh mắt ông ta đột nhiên sắc lẹm. Thế nhưng hiện tại, lão ta vẫn tỏ ra vô cùng thanh cao. Thế vậy, Diệp Phàm cũng liền tiến tới. Sau đó, anh ấy liền nói ông ta trả lại cho mình một vài món đồ của mình cùng Bàng Bác. Thế nhưng, lão gia hỏa kia vô cùng cứng đầu. Bởi vậy, sau cuộc khẩu chiến, hai bên đã đụng thủ. Đến đây thì hết tập 33 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại!